chiếc máy bay vừa hạ cánh xuống sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất, thành phố Hồ Chí Minh. Bây giờ là 6 giờ 20 phút tối, nhiệt độ bên ngoài 25 độ C. Quý khách vui lòng ngồi yên tại chỗ với an toàn được cài chặt cho đến khi máy bay dừng lại hẳn và đèn hiệu cài dây an toàn đã tắt. Một lần nữa, vì lý an toàn yêu cầu quý khách không sử dụng điện thoại di động, các loại máy thu phát sóng cho đến khi quý khách rời khỏi máy bay. Quý khách không được mở cửa máy bay khi không có yêu cầu của tiếp viên. Thay mặt cho hãng hàng không quốc gia Việt Nam, thành viên Liên minh hàng không SkyTeam, cơ trưởng Hoàng Trí, tiếp viên trưởng Okada cùng toàn thể phi hành đoàn xin chân thành cảm ơn quý khách đã bay cùng hãng hàng không quốc gia Việt Nam và ước mong sẽ được đón tiếp khách trên những chuyến bay tới. Một lần nữa xin cảm ơn và hẹn gặp lại. Ladies and gentlemen, we have now arrived Tân Sơn Nhất International Airport, Ho Chi Minh City. It is now 6:20 p.m. The outside temperature is 25 degrees Celsius. Please remain seated with your seatbelt function until the aircraft has come to complete stop and fasten seatbelt sign has been turned off. Once again, for safety reasons, the use of mobile phones, receiver, transmitter device, and portable electronic equipment is forbidden until this invocation. Passenger requested not to open the grab door without cabin attendant's requirements. We hope you have enjoyed your flight with us. On behalf of Vietnam Airlines, a member of SkyTeam Alliance, Captain Okada, Chief Officer Hoàng Trí, and all three members would like to say goodbye to you. We look forward to meeting you again soon. Once again, we wish you had a good time in Ho Chi Minh City. Thank you and goodbye.